Món ngon cho người ăn chay hay mặn đều được. Anh chị em và các bạn thấy ngon chưa? Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ đến cô bác anh chị em và các bạn các món ăn ngon từ cà tím. Chào cô bác anh chị em và các bạn. Hôm nay mình sẽ nấu một món ngon từ cà tím. Món ăn nấu nhanh gọn lẹ, thơm ngon, bổ dưỡng tốt cho sức khỏe nè. Chỉ cần vài phút vào bếp là mình có món ngon cho gia đình. Nguyên liệu cần có là 4 trái cà tím đã rửa sạch. Mình cân được ở đây là 1 kg đó. 2 lít nước. Nước chanh hoặc là trái chanh cũng được, hay là giấm. Mình cho vô trong nước để chút nữa mình cắt ra cà tím không có bị oxy hóa, không có bị nhựa màu đen. Sau đó mình cắt bỏ cuống. Hoặc làm năm cũng được. Ngâm liền vô nước, cho ngập trong nước á, thì mới không bị đen. Không thôi thì cho vô máy, mình cho vô máy cho nhanh nha. 3 tép tỏi, 10 gram gừng, 1 trái ớt không cay, hoặc là ớt cay thì lấy ít lại. Mình sẽ nấu nước để hấp một nồi nước sôi. Sau đó mình rửa sạch. Sau khi rửa sạch mình cho lên vỉ luôn. Trải thưa thưa ra để chút nữa mình hấp á, nó dễ chín. Cà tím ăn rất tốt luôn anh chị em và các bạn biết không? Nó ngăn ngừa cholesterol. Rồi có nhiều chất xơ với lại vitamin nữa. Và nhất là mình ăn không có dầu mỡ như vậy rất tốt. Đậy kín nắp và hấp lửa lớn trong vòng 10 phút. Trong lúc hấp mình sẽ cho 2 muỗng canh dầu ăn. Nếu thích ăn ít hơn thì bớt lại, thích nhiều hơn thì cho nhiều. Chờ cho dầu nóng, anh chị em và các bạn sẽ phi tỏi, ớt, gừng. Và mình tắt lửa luôn. Sau khi tắt lửa, mình cho vào đây 1 muỗng canh hay là 1 tablespoon đường, khoảng 20 gram. 1/2 teaspoon hay là 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà chicken powder. Nước mắm 1 muỗng canh 15 ml hay là 1 tablespoon. Nếu ăn mặn thì mình cho thêm một chút nữa. Và có thể cho thêm nước tương 1 muỗng cà phê. Không thì cho nước mắm cũng được luôn, hoặc là nước tương cũng được luôn. Tùy theo ăn chua nhiều hay ít, mình sẽ cho 2 muỗng cà phê nước cốt chanh. Mở lửa lên lại, mình cho 3 muỗng canh nước. Mình ráng lấy cái cối xay lúc nãy, khoảng 50 ml nước. Quậy lên xong anh chị em và các bạn sẽ nếm nha. Chua chua, ngọt ngọt, mặn mặn. Nấu sôi lại. Bùng lên, mình tắt lửa. Tắt lửa rồi mới cho hành ngò. Và để như vậy. Quay qua bên đây. Kiểm tra coi nó chín chưa nè. Cái này nhanh chín lắm đó. Mình đảo vị trí một chút xíu để cho cà tím nó nhanh chín hơn. Khi nào thấy mềm là chín, khoảng 10 cho đến 12 phút. Đậu phộng hoặc là mè rang vàng là giả dập. Mình lấy đậu phộng nha. Cà tím chín sau 10 phút. Anh chị em và các bạn thấy nó mềm nè. Mềm thiệt là mềm luôn đó. Mềm nhũn luôn. Đây, đụng vô là thấy nó mềm luôn, là chín rồi đó.
Mình sẽ xếp cà tím ra dĩa, bốc khói nóng hổi luôn. Nhanh thì về nhanh, món ăn chỉ trong vòng mấy phút thôi. Cà chín mềm quá chừng. Để ăn được cái vỏ luôn ban đầu, anh chị em và các bạn nhớ là mình rửa cho thiệt là sạch, ngâm nước muối nha. Cà chín là nó trong á, và mềm. Mình mới chan cái nước sốt này lên. Mình xếp lên lớp thứ hai. Rồi một dĩa của mình, 1 kg cà. Cho toàn bộ nước sốt. Phía trên mình cho một chút hành phi, đậu phộng rang vàng giả dập hoặc là me. Tiếp theo mình làm thêm một món cà tím nữa thứ hai. Mình có 3 trái cà tím, khoảng 800g. Nấm nào cũng được. Ở đây mình có nấm mỡ. Anh chị em và các bạn kho nấm rơm sẽ ngon đó, 470g. Mình có ở đây 4 tép tỏi nhỏ, 10g gừng, ớt, 1 củ hành tím, 3 cái đầu hành trắng, hành lá với ngò để nêm, và tương hột. Hôm trước mình Khuyên đã chia sẻ cách làm rồi, anh chị em và các bạn có thể coi lại cái video đó để mình làm tương hột. Mình cho đông đá, bây giờ lấy ra khoảng 140g. Ngoài ra mình có ớt, tương ớt hoặc là ớt xay đều được, nhưng mà mình cho tương ớt thì ngon và lên màu đẹp hơn. Cũng như lúc nãy, để cho cà tím không bị đen, mình cho chanh hoặc là giấm vô nước lạnh, 1 hoặc là 2 muỗng canh nước chanh này nè. Sau đó anh chị em và các bạn sẽ cắt ra từng khúc, tùy theo mình thích như thế nào thì cắt ra nha. Thường mình cắt cái này khoảng 4-5 cm. Sau đó mình cắt như vậy, làm tư thôi. Cho vào nước ngâm. Tiếp tục cắt hết nè. Sau đó mình ấn cho chìm xuống, để cho cà không có bị oxy hóa, nó bị đen. Nếu nấm nhỏ thì mình để nguyên, ăn cho nó giòn. Còn nấm lớn thì có thể chẻ đôi, chẻ tư. Tùy theo, như cái nấm này lớn mình chẻ tư. Anh chị em và các bạn có nấm khác kho cũng được. Nấm rơm lại càng ngon. Nấm càng non, kho càng giòn. Nấm non tức là cái nấm khi mình cắt ra nó không có bị nâu mà nó trắng ở đây nè. Nhớ là trước khi cắt cà tím hay là nấm, mình đều rửa sạch. Hành lá với ngò cắt khúc. Sau đó bằm nhuyễn hoặc là có máy thì mình xay đậu hành trắng, tỏi, củ hành tím, ớt và gừng. Mình xay nhanh lắm, chỉ mấy giây là xong. Đầu tiên mình trụng nấm. Trong đây là 600ml nước. Anh chị em và các bạn sẽ cho một chút xíu, nửa muỗng cà phê muối. Mình lấy một thau nước lạnh để sẵn. Khi nước sôi, mình trụng nấm. Trụng như vậy thì chút nữa mình xào hoặc là kho, cái nấm nó sẽ giòn. Sau khi nước sôi lại nè, mình đảo qua và trộn trong vòng 2 phút. Rồi vớt ra cho vô thau nước lạnh. Sau đó mình đổ ra rổ làm ráo nước. Cho cà tím ra rổ cho ráo nước. Cà mình rửa nhanh qua một bận nước á. Trước tiên mình cho dầu ăn để áp chảo cà tím, khoảng 2 muỗng canh dầu. Khi dầu nóng, mình cho vô một chút xíu siêu muối
khoảng 1/4 muỗng cà phê. Sau đó mình áp chảo. Tức là anh chị em và các bạn sẽ chiên cho nó hơi rám rám xung quanh miếng cà. Mình áp chảo như vậy để cho cà không bị nát khi nấu xong á. Sau khi nhìn thấy miếng cà rám xung quanh, cho ra cái nồi mình vừa trụng nấm đó. Cho khoảng 1 muỗng canh dầu ăn, gừng, hành, tỏi vừa xay xong. Anh chị em và các bạn phi thơm lên. Cho nấm, cà, để lửa thật lớn luôn. Mình xào, trộn đều xong, cho tương hột. Đây là cái tương của mình nấu, còn nếu như tương anh chị em và các bạn mua đó thì nhớ là đừng có lấy nước nó sẽ bị mặn á. Còn tương của mình thì nó không có bị mặn lắm. Sau đó tiếp tục đảo. Mình cho cái tương ớt vô, tùy theo ăn cay được ít hay nhiều. Cái tương này nó có một cái vị hơi chua chua đó, mình sẽ cho 2 muỗng canh, bởi vì cái này nó không có cay. 1 muỗng canh đường. Rồi mình trộn lại. Sau khi trộn xong, mình hạ lửa xuống. Bếp chín số mình để số 7 thôi. Đậy nắp lại và nấu cho chín. Thỉnh thoảng anh chị em và các bạn đảo nha, cho nó chín đều. Và nấu cho đến khi nào mình xăm đũa mình thấy cà tím mềm mới là được. Thường là khoảng 10 phút. Sau khi mình nấu được 10 phút, kiểm tra đã thấy chín rồi. Xăm đũa cà mềm, càng mềm càng ngon. Anh chị em và các bạn sẽ mở nắp, mình nâng lửa lớn lên. Cái này là vừa ăn luôn đó, không cần nêm nữa. Có thể cho ra cái tổ để mình nấu tiếp khi mà dọn lên bàn ăn. Còn như vậy là đã xong, đã chín. Mình cho hành ngò. Món nấu nhanh gọn lẹ, ngon bổ thứ hai đã xong. Mình khuyên chúc toàn thể cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình thêm món ngon. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Món ngon từ cà tím. Món ngon cho người ăn chay hay mặn đều được. Nếu ăn chay thì mình đừng cho tỏi, mà thế bằng hành baro thay cho hành tím và hành lá. Anh chị em và các bạn thấy ngon chưa? Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn có nhiều món ăn ngon từ cà tím. Bây giờ xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Cà tím kho tương hay là cà tím kho nấm, chay, mặn đều có thể ăn được.